Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món bánh bèo sốt tôm thịt theo kiểu của người Quảng. Thì phần pha bột của bánh bèo này đó, Diễm làm đơn giản hơn so với những công thức trước đây Diễm đã chia sẻ rồi, nhưng mà cũng ngon lắm. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh bèo này với Diễm nha. Đầu tiên mình đi pha bột trước thì Diễm dùng bột gạo ha, là 200g. Thì Diễm đong ở đây cho mình thấy nếu mà mình không có cái cân đó. Để cho cái bánh bèo nó có cái độ dai nhưng mà vẫn mềm á, thì mình sử dụng thêm tinh bột bắp ha. Nếu mà mình không có thì mình sử dụng tinh bột năng cũng được. Diễm cho vào 20g là 2 muỗng canh. Sau đó mình sẽ đong nước vào, thì lượng nước á, mình cần là 500g hay là 500ml. Nước này mình sẽ dùng nước ở nhiệt độ phòng ha, không nóng cũng không lạnh. Thì lượng nước Diễm đong vô là như vậy. Bây giờ mình khuấy cái bột lên cho thật là đều và mình sẽ để cho bột nó lắng nha. Như vậy giúp cho cái bánh của mình khi hấp xong nó sẽ không còn cái mùi bột đó. Mình có thể để cho nó nghỉ 3 tiếng hoặc là qua đêm đều được. Sau 3 tiếng thì mình thấy bột nó là lắng xuống và nó có phần nước ở trên như vậy. Thì bây giờ mình đem cái này, mình bỏ cái phần nước ở trên đi. Mình nhớ đong nha, mình bỏ bao nhiêu nước thì mình sẽ đong lại bấy nhiêu. Phần nước Diễm chắc ra là 165ml đó, thì mình đong lại y chang lượng nước như vậy. Diễm cho vào thêm 1/4 muỗng cà phê muối ha. Và mình khuấy lên cho cái hỗn hợp bột nó đều một lần nữa. Rồi mình để ở đây cho nó nghỉ 30 phút nha. Sau 30 phút thì mình mang mình đổ bánh được. Bây giờ mình đi làm cái sốt tôm thịt thì Diễm có 100g tôm đã lột vỏ rồi nha. Và lấy bỏ cái đường chỉ đen luôn. Kế bên đây là 100g thịt heo xay. Mình dùng thịt heo nhiều mỡ thì nó sẽ ngon hơn ha. Ở đây Diễm có cái hũ gạch tôm xào dầu ăn. Tại vì tôm bên đây mình không có cái đầu để mình lấy cái phần gạch á. Mình dùng cái hũ gạch tôm này mình thay thế cũng rất là ngon. Tôm thì mình sẽ đập ra cho nó dập ha. Và mình bằm nhuyễn. Tùy mình thích cái ăn trúng cái miếng tôm nhiều hay ít á, thì mình sẽ bằm ra ít hoặc là nhiều thôi. Mình cũng có thể cho vào máy xay ha. Nhưng mà lượng này ít á, Diễm thấy bằm cho nó nhanh. Bắt một cái chảo lên bếp, Diễm cho vào 1 muỗng canh dầu màu đều. Nếu mà mình không có thì mình dùng dầu ăn cũng được. 1 muỗng canh tỏi băm và 1 muỗng canh hành tím băm. Dầu màu đều giúp cho cái phần sốt thịt của mình nó có cái màu đẹp hơn. Bật lửa lớn và mình xào cho hành tỏi này nó thơm ha, không cần phải xào cho nó vàng. Khi mà mình thấy thơm thì mình bắt đầu mình cho thịt heo xay. Cho thịt heo xay thì mình cũng để lửa lớn luôn. Và mình xào cho cái thịt heo xay này nó săn lại. Mình để lửa lớn mình xào thì cái thịt của mình nó sẽ thơm hơn và nó ít ra nước hơn. Sau khi thịt săn lại rồi thì Diễm cho vào 100ml nước. Diễm nêm thêm vào 1 muỗng cà phê bột nêm gà. Và 1 muỗng canh tương cà ha. Nếu mà mình thích ăn ngọt hơn thì mình sẽ cho 1,5 muỗng canh, 1 muỗng canh đầy á. Rồi mình đảo lên cho thật là đều. Đợi cho cái phần sốt tôm thịt này nó sôi trở lại thì mình hạ xuống cái lửa trung bình và mình nấu trong vòng từ 3 cho tới 5 phút cho cái phần nước nó cạn bớt. Mình kiểm tra mình thấy nước nó cạn như vậy thì mình cho tôm ha. Cho tôm vào thì mình cũng tơi ra cho tôm nó đều. Nếu mà mình thích ăn cái phần sốt này nó nhuyễn hơn thì mình cũng có thể xay sơ. Nhưng mà Diễm thấy mình ăn trúng miếng tôm miếng thịt nó mới ngon. Mình nêm thêm vào 1 muỗng canh gạch tôm xào dầu ha. Và mình đảo lên cho thật là đều cho tới khi mà mình thấy cái phần nước này nước sốt nó cạn bớt và thiệt là thơm thì mình nhắc khỏi bếp được. Còn nếu mà mình có gạch tôm tươi thì mình cứ xào với hành với tỏi rồi mình nêm tí xíu mắm, tí xíu muối thì cũng rất là ngon. Nhắc xuống bếp thì Diễm cho vào 1 muỗng cà phê tiêu, mình giã dập ha. Như vậy thì nó rất là thơm và ăn trúng cay cay ngon lắm. Còn nếu mà nhà mình có em bé nhỏ ăn thì mình cho chừng 1/4 muỗng cà phê tiêu là được rồi. Bây giờ Diễm đi làm nước mắm thì Diễm cho vào đây 1 muỗng canh đường, 1 muỗng canh là 15ml đó. 5 muỗng canh nước thật là sôi. Khuấy ra cho đường nó tan ha, sau đó mình mới nêm nước mắm. Thì nước mắm mình cũng nêm 1 muỗng canh, nhưng mà tùy nước mắm mình nó mặn hay là nó nhạt đó thì mình cứ nêm từ từ cho nó vừa khẩu vị nhà mình nha. Khuấy lên cho thật là đều. Vậy là mình xong phần nước mắm.
Để ăn chung với bánh bèo này mình nên có thêm tí xíu mỡ hành ha. Thì Diễm có 20g hành lá Diễm cắt nhỏ đó. Sau đó Diễm nấu dầu 40ml lên cho sôi, Diễm cho vào. Bắt một cái nồi nước thiệt là sôi rồi mình mới cho những cái chén bánh bèo vào mình làm nóng nha. Mình làm nóng cái phần chén này khoảng 5 phút. Tùy cái chén của mình dày hay mỏng tại vì cái chén của Diễm nó dày nên là Diễm làm nóng 5 phút thì thấy mới đủ. Sau 5 phút mình cho bột vào. Trước khi cho bột vào chén thì mình khuấy cho bột nó thiệt là đều ha. Ăn bánh bèo kiểu này thì cái bánh nó sẽ hơi dày, vì vậy Diễm đổ cái lượng bột là khoảng từ 15 cho tới 20ml. Mình cũng đừng có nên đổ dày quá, tại Diễm thấy đổ dày quá ăn cái phần bột bánh bèo nhiều cũng không có ngon. Với cái lượng bột này thì Diễm hấp trong vòng từ 12 cho tới 15 phút. Mình lưu ý là mình phải hấp cho tới khi mà mình mở nắp ra mình thấy cái bánh nó nổi lên như vậy. Đó, cái này là sau 13 phút nè. Đó thì bột nó mới chín nha. Mình cũng có thể ăn thử một cái, tại vì nhiều khi ở trên mặt bột nó chín rồi nhưng mà ngay giữa phần bên trong bột nó còn cứng là nó chưa có chín. Lấy ra mình để nguội khoảng 5 phút là mình ăn được với cái công thức pha bột như vậy. Đó, mình thấy cái sấy bánh rất là đẹp luôn. Và khi bánh nguội dễ lấy ra lắm. Còn nếu mà mình thích để thiệt là nguội mà bánh vẫn mềm thì mình tăng thêm lượng nước một chút xíu nữa, hoặc là mình làm theo những cái công thức trước đây Diễm có chia sẻ, làm bằng gạo tự xay rất là ngon. Khi ăn thì mình cho cái phần mỡ hành lên trên nè, rồi mình múc thêm cái sốt tôm thịt ha. Với lượng bột này thì Diễm đổ được 24 cái chén bánh bèo như vậy. Bánh bèo này nếu mà mình ăn không hết mình có thể cất vào trong tủ lạnh khi ăn mình lấy ra mình hấp cho nó nóng lại là ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em đổ được những chén bánh bèo thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.